One of my friends Và chào was a bạn, local anh ta sẽ gunsmith, tiếp tục qua hành and trình he với handed out firearms to anybody who'd take one. anh thợ You săn see, tiền thưởng này. the Và Daltons có vẻ got như it là in their phần anh ta heads sẽ to có một rob số đồng two đội đi cùng. banks at the same time. Two banks on the same damn street. Có vẻ như là đứng trước The mặt chúng story ta was là Bob Dalton kiểu hai đội đấu was súng. always riding and about Đây là đâu how đây? he had no ambition. Get the inside Well, the bank. locals recognized the Daltons Hãy right vào off. ngân hàng và Before they could get away, half the town took up arms to defend their ngăn property. chặn anh em nhà Dalton. Dalton à? Nghe quen quen nhỉ? Nghe như kiểu là Lucky Luke. Vậy liệu tôi đang thắc mắc là đây có phải là một vụ The cướp ngân hàng brothers không? paid dearly for their stupidity, Và chắc là but đúng. everybody knows they had it coming. There's more to it than that. I read all about that Và day, tôi so I cũng know không for biết a là fact đây that it cái went băng down Dalton này liên very quan gì đến differently. mấy anh em nhà Dalton ở trong Lucky Luke không? First of all, it was high noon. A posse of U.S. deputy Có vẻ như marshals nhiệm were vụ on chúng the ta sẽ phải là rooftop ngăn chặn across the street. cái băng này. Get ready, boys. They're gonna make a move. The lawmen had been tracking the Daltons Và for có một months. điều Now they finally had tôi them rất dead to là lấy rights. làm tiếc, đó là Those boys had a reputation in stone việc tôi bỏ qua cold các cái killers. cắt cảnh The này marshals khiến took chúng every ta precaution, knowing they wouldn't không go hiểu easy. được hết cái cốt truyện Among them was a bounty hunter dòng game này. feared by many a lawbreaker. The Vì marshals thực chất tried to thì get the Daltons to surrender. không hẳn là chúng ta sẽ đã là chúng ta đang phiêu lưu thực sự, This mà bounty chúng ta hunter phiêu knew lưu that the brothers theo were cái far too lời kể, proud to ever lay down their guns. cái sự hồi tưởng của cái ông thợ săn tiền thưởng này. He went in there alone to Và confront those cái criminals. câu chuyện này diễn ra phải một cái thang để đi xuống này. Get to One of the marshals get to shouted, the back of "Where the are you bank." going? Are Vậy you là crazy?" nó yêu cầu chúng ta vòng ra phía sau ngân hàng để đột kích từ phía sau. But he paid him no mind. Đi thôi. He saw a way to get around to the Đây. back of the bank. Then he figured out how to hit the Daltons from a direction they weren't expecting. Và nếu đúng ra thì cái câu chuyện này được diễn ra, A moment later, cái lời kể này he was được climbing up diễn the ra steep ở một cái ladder, quán rượu laughing at danger as với he những did. người săn tiền thưởng và những người đưa tin. Thì những người đưa tin sẽ đưa cho Brave men like him who risked their lives to tame this mấy ông thợ wild săn tiền country. thưởng thông tin về mấy cái thằng đầu sò này để mấy ông ấy đi bắt. Và mong các bạn cũng thông cảm, bởi vì sở dĩ tôi phải bỏ qua cái cắt cảnh này thì We've got company. cấu hình của máy tôi khá là yếu, như các bạn thấy là nó khá là giật. Heroic Hơn nữa men là like him who did what other men couldn't or wouldn't to cứng make tôi this cũng gần đầy country rồi. free. Is that Jim Silas Booth, Greaves? Tôi không muốn vượt ra, khá là mất thời gian. Xem nào. Brother, I'm gonna make you pay for that. Có vẻ như sau một thời gian chơi, phản ứng của tôi có vẻ đã nhanh hơn một chút. Over there. Cứ đến mấy cái đoạn combo là tôi lại dừng tay rồi. That's Silas Greaves. What the hell? Plan! He came away victorious, taking down those thieving Daltons. Show yourself, coward. Vãi cơ chưa? Mình vừa chết ra tay một tay vô danh tiểu tốt này. Rõ ràng là mình bắn trước. Over there. That's Silas Greaves. What the hell? Chờ tao không để máy thoát nữa đâu. Rồi chúng ta sẽ His name is Silas Greaves, and when the dust finally settled, he was the last man standing. và Sorry, kid, but that just wasn't the way it happened. ồ, It was early evening, not sao? high noon.
nhiệm vụ sẽ yêu cầu chúng ta tới ngân hàng và chặn đứng anh em nhà Dalton I was late trước to khi the party and chúng kịp Coffeeville tẩu was thoát. already up in arms. Và chúng ta phải nhanh Dalton's hơn. blew Nếu mà up đi a chậm safe, thì and we're all set to hightail it out of there. Those pathetic deputies surrounding the bank were dropping bọn này like thoát mất thì chúng ta flies. thua ngay. Một khẩu thế, ba anh em. Ba anh em cùng với một đám gọi là tay chân. I had been tracking those jokers for months, waiting for them to do something reckless. And finally, they did. Thế đây, lại có một thằng Those mang stupid bastards decided to rob two Mày thế, banks xuyên cái lỗ luôn. at the same time in the Lúc nữa same đi. town where everybody knew them. But they still had friends in Coffeeville. Đấy, mấy thằng quỷ nó chạy theo cái đường này. Those friends came after me like a pack of wild dogs, tooth and nail. They were coming at me from all directions. That's it for you. I caught sight of the Daltons running with the money and didn't want to Đùa lose theo it. nó này. The problem was, they knew the town better than I did. Để bọn này nó thoát là Top it chúng ta sẽ off, thua cuộc I này. found myself in the middle of another shootout entirely. Did the Daltons hole up in somebody's house? No, it was the Smiths, I believe. They were cousins of the Daltons. They were shooting at the Browns, who were shooting at the Daltons. Which wasn't any surprise, because those two families have been feuding forever. And since the Joneses are related to the Browns, they shot at the Smiths, pissing off the offers whose daughter recently Thế là married tôi a Smith. cũng đi tiếp lần nữa. Well, bullets were flying every which way as all the old feuds in Kansas caught fire all at once. There was a hell of a lot of pissed off people in Coffeeville that day. But that's just the way life is sometimes. Shit happens. The Dalton boys knew I would never Vẻ give như up. là lúc nãy bọn kia nó chạy lên trên cái dốc. Those Daltons weren't the sharpest knives in the drawer, but they always stood together. They set a trap to slow me down and allow at least two of them to escape. The third brother stayed behind to plant me, just in case that trap of theirs didn't work. Khá nhiều có cây gỗ đang lăn xuống và kiểu như là bọn này nó bẫy tôi. Đây rồi. It was Emmett, the youngest, and he decided to stand his ground and face me down. I ain't afraid of you, Silas Teammate Dalton. This is where it ends for you. He was determined to protect his brothers. Vậy là tôi sẽ bắn I tay đôi với understood lão how này. he felt. Taking me on all by his lonesome wasn't exactly a recipe for a long life. Gonna send you to the bone orchard. Chết. But Emmett Dalton survived the robbery in Coffeeville. Lần đầu He's tiên the tôi only tham gia Dalton cái trận who đấu did. mà đứng They áp say he sát was như thế này. shot 23 times. Well, Dwight, who do you think put all those damn holes in him? Ở trò này có vẻ khá là dễ. Tôi đến thừa phải đến 9 hay là 10 điểm nâng I cấp rồi. have to admit, Và tôi mới dùng một cái nâng cấp mà đã đi được đến cái màn này không thì gọi là quá khó khăn cả. Trong màn vừa rồi thì chúng ta đã đạt được 91.000 XP và giết được 49 đối thủ. Đối chính xác 62%.